Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, bầu không khí trong căn nhà nhỏ vẫn vô cùng yên bình. Hakan đã thức dậy từ sáng sớm. Cậu bé nằm ngoan dưới nền nhà, hoàn toàn không biết rằng chỉ một lúc nữa, Sakina sẽ phải đối mặt với những chuyện khiến cô vô cùng tức giận và lo lắng. Vừa nhìn thấy nhiếp ảnh gia bước vào, Sakina lập tức hỏi: "Sao anh không mang bọn trẻ đến?" Nhiếp ảnh gia im lặng một lúc rồi trả lời: "Karim không chịu giao bọn trẻ cho tôi. Rachel còn khóc. Con bé thật sự muốn đi cùng tôi." Nghe đến đó, nét mặt Sakina lập tức thay đổi. Cô tức giận nói: "Karim chết tiệt. Anh ta đúng là một kẻ đê tiện. Karim cố tình không cho anh đưa bọn trẻ đến. Trước đây, hắn còn bảo bố hắn đưa các con đến cho tôi. Bây giờ hắn lại phản đối việc đưa bọn trẻ đến." Sakina hiểu rất rõ tính cách của Karim. Mỗi khi muốn gây áp lực lên cô, hắn lại dùng những đứa trẻ làm công cụ. Điều khiến Sakina đau lòng nhất là Rachel đã khóc vì muốn đi cùng nhiếp ảnh gia, nhưng vẫn bị giữ lại. Nhiếp ảnh gia không muốn cô tiếp tục tức giận nên chuyển sang nói: "Tôi đã mang một con gà mái và một ít gà con đến." Nghe vậy, Sakina dịu lại đôi chút. Cô cảm ơn nhiếp ảnh gia rồi nhanh chóng mang gà mái cùng đàn gà con ra ngoài. Những con gà nhỏ được thả xuống sân, líu ríu chạy theo gà mẹ. Sakina lấy thức ăn rải xuống đất cho chúng. Giữa những rắc rối liên quan đến Karim và các con, đàn gà nhỏ mang đến cho khoảng sân một chút sức sống hiếm hoi. Sau đó, Sakina quay vào nhà chuẩn bị bữa trưa. Trong lúc làm việc, cô nói với nhiếp ảnh gia: "Anh gọi cho bố của Parisa giúp tôi. Tôi đã gọi cho Code rất nhiều lần nhưng cô ấy không nghe máy. Tôi phải đến nhà Code. Tôi cần nói chuyện với cô ấy về mảnh đất." Sakina không muốn tiếp tục chờ đợi trong sự mơ hồ. Code đã nộp đơn kiện liên quan đến mảnh đất mà Sakina muốn lấy lại từ Karim. Sakina nói tiếp: "Khi chúng ta về đến nhà, hãy mua khoai tây và hành tây. Con trai, uống nước đi. Chúng ta phải đi rồi. Ali không vui khi tôi đưa Hakan cùng đến Karbala. Ali không muốn Hakan phải chịu đựng quãng đường xa và cái nóng khắc nghiệt. Nhưng hôm nay, Sakina chưa thể gửi con cho ai. Cô chỉ còn cách bế Hakan đi cùng mình." Một lúc sau, xe của bố Parisa cũng đến. Sakina bế Hakan bước ra, mang theo những thứ cần thiết rồi lên xe. Chiếc xe nhanh chóng rời khỏi căn nhà nhỏ, hướng về nơi ở của Code. Khi đến nơi, Sakina quay sang dặn bố Parisa: "Hãy chờ tôi một chút. Tôi sẽ quay lại ngay." Sau đó, cô bế Hakan bước đến trước cửa nhà Code rồi gõ cửa. Một lúc sau, Code xuất hiện. Vừa nhìn thấy Sakina, cô vẫn chào hỏi và mời vào nhà. Nhưng ngay khi bước vào nhà, Code lập tức nhắc lại chuyện cũ: "Tôi vẫn không thể quên cách cô đã xúc phạm tôi hôm đó." Sakina không muốn vòng vo. Cô nói thẳng: "Tôi buộc phải đến đây. Nếu không, tôi đã chẳng đến nhà cô. Tôi chỉ nói chuyện vài phút rồi sẽ đi." Code đáp: "Tôi cũng từng muốn đến nhà cô nói chuyện. Nhưng tôi sợ cô lại cư xử không đúng mực nên tôi đã không đến." Bầu không khí nhanh chóng trở nên căng thẳng. Sakina nhìn thẳng vào Code rồi nói: "Hôm qua, tôi đã nói chuyện với luật sư. Tôi biết cô cũng đã kiện Karim về mảnh đất." Code không phủ nhận: "Cô biết tôi sẽ làm bất cứ điều gì để có được mảnh đất đó." Sakina lập tức phản đối: "Cô không nên khởi kiện." Nhưng Code cũng không chịu nhượng bộ: "Tôi phải khởi kiện. Hôm đó cô đã xúc phạm tôi quá nhiều. Cô còn nói tôi là tay sai của Karim. Vì thế, tôi quyết định đòi lại quyền lợi của mình từ Karim. Tôi cũng có quyền nhận của hồi môn từ anh ta." Nghe vậy, Sakina hạ giọng cầu xin: "Tôi xin cô hãy rút đơn kiện. Hãy để tôi sở hữu mảnh đất đó." Nhưng Code vẫn kiên quyết: "Tôi không thể rút đơn.
đã xảy ra một chuyện mà cô chưa biết. Hiện tại, tôi chưa thể nói chuyện gì đã xảy ra. Tôi phải nộp đơn khiếu nại. Tôi còn phải chứng minh rằng mình không phải đồng phạm của Karim. Tôi sẽ tiếp tục theo đuổi vụ kiện. Lời nói của Code khiến Sakina càng nghi ngờ. Cô nói, tôi sẽ không bao giờ chấp nhận việc cô sở hữu mảnh đất trước nhà tôi. Mảnh đất đó phải thuộc về tôi. Code đáp, vấn đề của tôi không phải là cô. Tôi đang khiếu nại Karim, chứ không phải khiếu nại cô. Sakina không đồng ý. Cô biết rõ tôi đang cố lấy lại đất từ Karim. Lẽ ra cô không nên khởi kiện. Code nói, ban đầu tôi không định làm vậy. Nhưng sau khi phát hiện những hành vi sai trái của Karim, tôi đã nộp đơn. Karim không chỉ lừa dối cô, anh ta còn lừa dối cả tôi. Sakina nhìn Code rồi nói, trước khi kết hôn với Karim, ít nhất cô cũng nên kiểm tra giấy tờ tùy thân của hắn. Code chỉ đáp, tôi đã tin tưởng Karim. Một sự im lặng nặng nề bao phủ căn phòng. Sakina tiếp tục van xin, vì cô đã khởi kiện về đất đai, tôi không thể tiếp tục đòi lại mảnh đất nữa. Tôi xin cô hãy rút đơn. Code nói, hãy đợi thêm vài ngày. Tôi phải xác minh những chuyện đó có đúng hay không. Khi chắc chắn, tôi sẽ giải thích cho cô. Sakina lập tức hỏi, tại sao cô lại giấu tôi? Hãy kể hết mọi chuyện đi. Nhưng Code vẫn từ chối. Tôi đã nói rồi. Bây giờ tôi không thể nói gì cả. Sự bí ẩn trong lời nói của Code khiến Sakina ngày càng mất bình tĩnh. Cô nói, những hành động của cô và Karim khiến tôi nghi ngờ. Vì vậy, đừng trách tôi đã cư xử không tốt. Code vẫn cố trấn an. Khi biết rõ mọi chuyện, tôi sẽ mang đầy đủ giấy tờ đến nhà cô. Hãy kiên nhẫn. Nhưng Sakina không còn tin tưởng. Cô biết tôi muốn mảnh đất ấy. Có lẽ đây là kế hoạch của cô và Karim. Cô cố tình đi tố cáo hắn. Code lập tức phủ nhận. Tôi không nói chuyện và cũng không thông đồng với Karim. Tôi chỉ nghĩ đến tương lai của các con mình. Sakina nhắc lại. Trước đây, cô nói rằng cô giận Karim. Nhưng hôm sau cô lại đi cùng hắn đến nhà tôi. Code đáp. Hôm đó, tôi buộc phải đến. Sakina nói, chắc chắn đã xảy ra chuyện gì đó. Nếu không, tôi đã không nhìn thấy Karim đi cùng cô. Code chỉ lặp lại. Vài ngày nữa, tôi sẽ đến nhà cô với đầy đủ giấy tờ. Sakina đau đớn nói. Còn chuyện gì có thể khiến cuộc sống của tôi tồi tệ hơn nữa? Mấy năm nay, chỉ có cô và Karim luôn tìm cách làm hại tôi. Tôi sẽ chờ xem chuyện gì xảy ra. Nhưng tôi không dừng lại. Tôi yêu cầu cô rút đơn kiện. Code kiên quyết. Dù cô có van xin thế nào, tôi cũng không thể rút đơn. Cô phải đợi vài ngày. Sakina giọng đầy thất vọng. Cô có thể khiếu nại những chuyện khác, nhưng không được tranh chấp mảnh đất mà tôi muốn lấy lại. Karim quá xảo quyệt nên tôi chẳng thể làm gì. Điều duy nhất tôi biết là cô và Karim đều muốn làm hại tôi. Không đạt được điều mình mong muốn, Sakina bế Hakan rời khỏi nhà Code. Nhưng cô chưa muốn quay về. Vừa bước lên xe, Sakina lập tức nói với bố Parisa. Hãy đưa tôi đến nhà Karim. Một lúc sau, chiếc xe dừng trước nơi ở của Karim. Sakina bước xuống. Người ra mở cửa đầu tiên là Zoya. Ngay sau đó, Rachel cũng chạy ra. Karim bế Asam bước theo phía sau. Nhìn thấy các con, Sakina chỉ muốn đưa chúng trở về bên mình. Sakina nhìn Karim, tức giận nói. Tôi muốn đưa các con về nhà. Tôi không muốn cãi nhau với anh. Tránh xa tôi ra. Đi thôi, các con. Karim lập tức lớn tiếng. Cô lấy quyền gì mà đưa bọn trẻ đi? Mau trả chúng lại đây. Miệng Karim liên tục phản đối. Nhưng đôi tay hắn lại không hề ngăn cản Sakina. Hắn không bước đến giữ Zoya, không kéo Rachel trở lại, cũng không thật sự tìm cách giữ những đứa trẻ ở bên mình. Có lẽ Karim chỉ muốn tỏ ra rằng mình là một người cha có trách nhiệm, muốn mọi người tin rằng Sakina đang tự ý đưa con đi. Nhưng sâu bên trong, dường như hắn cũng không thật sự muốn tiếp tục chăm sóc chúng. Sau cuộc đối đầu căng thẳng với Code, Sakina lại phải đứng trước Karim.
Nhưng lần này, Sakina không lùi bước. Cô nắm tay các con, đưa chúng về phía chiếc xe. Bởi dù chưa biết bí mật mà Code đang che giấu là gì, dù chưa biết vụ tranh chấp đất đai rồi sẽ đi đến đâu, Sakina vẫn hiểu rằng mình không thể tiếp tục ngồi yên chờ người khác quyết định số phận của mình. Cô sẽ đợi Code mang giấy tờ đến, sẽ tiếp tục nghe lời luật sư và sẽ bảo vệ các con cùng mảnh đất mà cô tin rằng vốn phải thuộc về mình. Bởi cuộc chiến này chưa kết thúc và bí mật mà Code chưa chịu tiết lộ có thể sẽ là điều khiến mọi chuyện thay đổi hoàn toàn trong những ngày sắp tới. Sau khi đưa các con rời khỏi nhà Karim, Sakina cũng trở về căn nhà nhỏ của mình. Hôm nay, nơi vốn thường chỉ có cô và Hakan bỗng trở nên đông vui hơn hẳn. Zoya, Rachel và Asam đều đã trở về bên mẹ. 4 đứa trẻ cuối cùng cũng có mặt đầy đủ dưới cùng một mái nhà. Vừa bước vào, điều đầu tiên Sakina nghĩ đến vẫn là bữa ăn của các con. Cô nhìn từng đứa rồi hỏi: các con đã ăn chưa? Bọn trẻ đồng loạt trả lời rằng chúng vẫn chưa ăn. Nghe vậy, Sakina vừa thương vừa xót. Đã quá giờ trưa mà những đứa trẻ vẫn còn đói. Cô dịu dàng nói: nếu các con đến sớm hơn, mẹ đã nướng cá cho các con ăn rồi. 3 con cá Sakina bắt được ở bờ sông đã được cô cất dành ăn dần. Nếu biết các con sẽ trở về hôm nay, có lẽ cô đã nướng thêm cá để bọn trẻ cùng thưởng thức. Nhưng Sakina không để chúng phải chờ lâu. Cô nhanh chóng bước vào bếp, lấy thức ăn còn lại rồi dọn ra trước mặt các con. Bữa cơm vẫn rất giản dị, không có nhiều món ngon, cũng không phải một bữa ăn thịnh soạn. Nhưng những đứa trẻ ăn vô cùng ngon lành. Từng thìa cơm được đưa lên miệng, đứa nào cũng tập trung vào phần thức ăn trước mặt mình. Có lẽ đã lâu rồi chúng chưa được ngồi trong căn nhà của mẹ, cùng ăn một bữa cơm do chính tay Sakina chuẩn bị. Đối với những đứa trẻ, món ăn ngon nhất đôi khi không phải món đắt tiền, mà là món ăn có hương vị quen thuộc của mẹ. Là cảm giác được ngồi gần nhau, được nghe mẹ hỏi han, được mẹ nhìn xem mình đã ăn đủ hay chưa. Sakina bên cạnh, lặng lẽ nhìn các con. Có lẽ chỉ cần thấy chúng ăn ngon, mọi mệt mỏi trong ngày của cô cũng đã vơi đi một nửa. Sau khi bữa trưa kết thúc, Sakina thu dọn số thức ăn còn thừa. Cô không muốn bỏ phí bất kỳ thứ gì. Những phần không thể giữ lại được cô mang ra ngoài cho chú chó của nhà hàng xóm ăn. Chú chó nhìn thấy Sakina liền chạy đến. Cô đặt thức ăn xuống rồi đứng nhìn nó ăn một lúc. Dù cuộc sống của mình vẫn còn thiếu thốn, Sakina vẫn luôn cố gắng tận dụng mọi thứ. Thức ăn còn dùng được thì để dành. Phần còn lại cũng có thể giúp một con vật không phải chịu đói. Sau đó, Sakina cùng các con quay trở vào nhà. Asam lúc này có vẻ đang khát. Sakina nhanh chóng lấy nước rồi gọi con trai. Asam yêu bố hơn yêu tôi. Con trai của mẹ, con khát nước phải không? Lại đây uống nước đi. Câu nói đầu tiên có chút trách yêu. Có lẽ Asam thường quấn quýt với Karim hơn mỗi khi ở bên cha. Nhưng dù con trai yêu ai nhiều hơn, Sakina vẫn không thể ngừng yêu thương và chăm sóc cậu bé. Sau đó, cô lấy chanh đã chuẩn bị sẵn rồi pha nước cho các con. Giữa thời tiết nóng bức, một ly nước chanh mát có thể giúp bọn trẻ dễ chịu hơn. Zoya lúc này đã trở nên rất ngoan và hiểu chuyện. Sau khi ăn xong, cô bé tự mình bước vào bếp rửa chén. Không cần mẹ phải nhắc quá nhiều. Zoya đã biết quan sát và chủ động giúp đỡ những công việc nhỏ trong nhà. Có lẽ những ngày sống xa mẹ đã khiến cô bé trưởng thành hơn. Sakina nhìn thấy vậy vừa vui, vừa thương con. Cô gọi, Zoya, lấy ly nước lại đây cho mẹ. Zoya nhanh chóng mang chiếc ly đến. Ở bên cạnh, Rachel và Asam thích thú uống nước chanh. Hai đứa trẻ cầm cốc bằng hai tay, uống từng ngụm rồi nhìn nhau vui vẻ. Chỉ là một ly nước chanh bình thường. Nhưng trong căn nhà nhỏ hôm nay, mọi thứ dường như đều trở nên đặc biệt hơn. Bởi đã rất lâu, Sakina mới lại được tự tay chuẩn bị đồ ăn, nước uống cho tất cả các con. Một lúc sau, Sakina gọi Rachel đến gần. Mái tóc cô bé đã hơi rối sau một ngày chạy nhảy. Sakina lấy lược, nhẹ nhàng chải từng phần tóc cho con gái. Cô làm rất chậm, sợ chiếc lược mắc vào tóc khiến Rachel bị đau. Sau đó, Sakina lấy ra một chai dầu em bé rồi nói,
Loại dầu em bé này rất thích hợp dùng cho tóc trẻ em. Cô thoa một ít dầu lên tay, vuốt đều lên mái tóc của Rachel. Những sợi tóc khô và rối dần trở nên mềm mại, gọn gàng hơn. Sakina nhìn con gái rồi trìu mến nói: "Con xinh đẹp quá, con yêu." Rachel ngồi yên để mẹ làm tóc. Có lẽ cô bé cũng đã nhớ cảm giác được Sakina chăm sóc như thế này. Những khoảnh khắc rất nhỏ giữa mẹ và con đôi khi lại là điều khiến người ta nhớ nhất khi phải sống xa nhau. Sakina nhìn sang Asam rồi nói: "Mẹ cũng phải làm tóc cho Asam nữa." Cậu bé có thể không cần được chải tóc cầu kỳ như chị gái, nhưng Sakina vẫn muốn chăm chút cho từng đứa con. Không ai bị bỏ quên, không ai phải đứng ngoài tình yêu của mẹ. Sau đó, Sakina gọi: "Các con ơi, lại đây chơi với Hakan nào." Zoya, Rachel và Asam nhanh chóng bước đến gần em trai. Hakan còn rất nhỏ. Cậu bé nằm giữa các anh chị, tò mò nhìn những gương mặt đang vây quanh mình. "Bọn trẻ nói chuyện với em." Trêu đùa để Hakan mỉm cười. Đã rất lâu rồi Sakina cùng cả 4 người con mới có dịp tụ họp đông đủ như thế này. Không khí căn nhà lập tức tràn đầy tiếng cười. Tiếng trẻ con trò chuyện vang lên khắp nơi. Đứa chạy từ trong nhà ra ngoài sân, đứa lại quay vào tìm đồ chơi. Có lúc cả bọn cùng vây quanh Hakan. Có lúc chúng tranh nhau kể cho mẹ nghe những câu chuyện của mình. Căn nhà vốn yên tĩnh bỗng trở nên ồn ào. Đồ đạc cũng nhanh chóng bị bày ra khắp nơi. Quần áo, cốc nước và những món đồ nhỏ nằm rải rác trên nền nhà. Nhưng Sakina không hề cảm thấy khó chịu. Cô không trách các con làm nhà cửa bừa bộn, cũng không vội vàng yêu cầu chúng phải ngồi yên. Bởi với cô, sự bừa bộn hôm nay lại là dấu hiệu của hạnh phúc. Nó cho thấy các con đang ở đây, đang khỏe mạnh, đang chạy nhảy và vui chơi ngay trước mắt mẹ. Sau những ngày căn nhà chỉ còn tiếng khóc của Hakan và âm thanh Sakina lặng lẽ làm việc, sự ồn ào này lại trở thành điều cô mong chờ nhất. Nhiếp ảnh gia cũng đứng bên cạnh quan sát. Sakina bỗng gọi: "Nhiếp ảnh gia, lại đây xem răng của Zoya nào." Zoya mở miệng để mọi người kiểm tra. Có lẽ cô bé đang trong giai đoạn thay răng hoặc có một chiếc răng mới mọc khiến Sakina chú ý. Một việc rất nhỏ cũng đủ để cô quan tâm. Bởi khi các con không sống thường xuyên bên cạnh, Sakina có thể bỏ lỡ rất nhiều thay đổi của chúng, hay một thói quen mà trước đây con chưa từng có. Vì vậy, mỗi lần được gặp lại, cô đều muốn nhìn thật kỹ từng đứa. Sakina lại để mắt đến Rachel rồi nói: "Mẹ sợ Rachel sẽ nhặt cây chổi lên đấy." Có lẽ cô lo Rachel nghịch cây chổi. Trong lúc vui chơi, bọn trẻ thường không để ý đến nguy hiểm. Vì thế Sakina vẫn phải luôn quan sát, dù miệng đang cười và đôi tay còn bận chăm sóc Hakan. Cô gọi Zoya: "Zoya, con gái của mẹ, đi rửa tay và rửa mặt đi nào." Zoya ngoan ngoãn làm theo. Cô bé đã lớn hơn trước rất nhiều. Không còn là đứa trẻ chỉ biết chạy theo mẹ mỗi khi Sakina phải đi làm. Giờ đây, Zoya đã biết rửa chén, biết tự chăm sóc bản thân và biết giúp mẹ trông các em. Nhìn các con lớn lên, Sakina vừa hạnh phúc, vừa không khỏi xót xa. Bởi cô hiểu những đứa trẻ ấy đã phải trưởng thành trong một cuộc sống có quá nhiều biến động. Sau đó, Sakina nhìn Hakan rồi nói: "Hai chiếc răng cửa hàm trên của Hakan cũng sắp mọc rồi. Cậu bé cũng đang lớn lên từng ngày. Chỉ mới đây thôi, Hakan vẫn còn là một đứa trẻ chỉ biết nằm yên trong vòng tay mẹ. Bây giờ, những chiếc răng mới đã bắt đầu xuất hiện. Cậu bé biết nhõng nhẽo, biết tìm mẹ, biết cười khi các anh chị đến chơi cùng." Trong căn phòng nhỏ, 4 đứa trẻ ở 4 độ tuổi khác nhau đang cùng hiện diện. Đối với Sakina, không có khung cảnh nào đáng quý hơn thế. Một lúc sau, Sakina bước ra ngoài kiểm tra khu vườn. Asam cũng chạy theo mẹ. Cậu bé đi bên cạnh, quan sát những luống rau và cây cối đang lớn lên dưới nắng. Sakina chậm rãi kiểm tra từng gốc cây. Sau nhiều ngày chăm sóc, khu vườn đang dần hồi phục. Nhìn Asam đứng bên cạnh, Sakina có lẽ lại nghĩ đến mong ước lớn nhất của mình. Cô muốn có một khoảng sân thật đẹp, một nơi sạch sẽ và an toàn để các con có thể chạy nhảy. Không phải chơi giữa đất đá, không phải lo những vật sắc nhọn quanh nhà. Sakina muốn trồng thêm cây, muốn có bóng mát, muốn trước cửa nhà có một khoảng sân mà 4 đứa trẻ có thể cùng nhau chơi đùa mỗi khi trở về. Đó không phải mong ước xa hoa, chỉ là ước muốn rất bình thường của một người mẹ. Nhưng đối với Sakina,
Để thực hiện được điều ấy lại cần biết bao tiền bạc và công sức. Cô vẫn chưa thể xây căn nhà mới. Mảnh đất còn đang tranh chấp. Có đê chưa chịu rút đơn kiện. Karim vẫn liên tục gây khó khăn. Công việc của Sakina cũng không ổn định. Nhưng tất cả những gì cô đang cố gắng làm đều có chung một lý do. Đó là các con. Sakina muốn kiếm tiền để chúng được ăn no. Muốn làm khu vườn để các con có rau quả. Muốn có khoảng sân đẹp để chúng được vui chơi. Cuộc sống của một người mẹ như Sakina là như thế. Mỗi việc cô làm đều có bóng dáng các con ở phía sau. Mỗi lần mệt mỏi, cô lại nghĩ đến những gương mặt nhỏ đang chờ mình. Hôm nay, khi cả 4 đứa trẻ cùng trở về, Sakina cuối cùng cũng có một ngày thật sự trọn vẹn. Tiếng cười của Zoya, Rachel, Asam và Hakan khiến căn nhà nhỏ như rộng hơn. Những lo lắng về đất đai, tiền bạc và Karim tạm thời lùi lại phía sau. Sakina chỉ còn là một người mẹ đang vui vì được nhìn thấy các con ở ngay trước mặt. Đối với cô, hạnh phúc không phải là có thật nhiều tiền. Cũng không phải một ngôi nhà lớn hay một bữa ăn sang trọng. Hạnh phúc chỉ đơn giản là các con được khỏe mạnh. Ngày mai, Sakina vẫn phải tiếp tục đối mặt với rất nhiều khó khăn. Nhưng cuộc đoàn tụ hôm nay sẽ trở thành sức mạnh để cô bước tiếp. Bởi mỗi tiếng cười vang lên trong căn nhà nhỏ đều nhắc cô rằng mọi cố gắng, mọi mệt mỏi và mọi lần không chịu bỏ cuộc của mình đều hoàn toàn xứng đáng.